Có phải bạn đang suy nghĩ tới việc mua nhà nhưng lại không biết bắt đầu từ đâu? Xin chào mọi người, Trang là chuyên viên nhà đất ở khu vực Austin, Texas. Hôm nay Trang muốn nói về một chủ đề cực kỳ quan trọng, đó là các bước khi đi mua nhà ở Mỹ. Trang muốn giải thích cho mọi người một cách đầy đủ cặn kẽ nhất, thế nên là để tránh trường hợp video này quá dài và mọi người ngủ gật thì mình sẽ chia thành 3 video ngắn để mọi người tiện theo dõi các bước. Trong video của ngày hôm nay thì Trang sẽ nói về 3 bước đầu tiên khi đi mua nhà ở Mỹ. Bước đầu tiên đó là kiểm tra điểm tín dụng. Đây là một chỉ tiêu rất quan trọng mà các công ty dùng để đánh giá khả năng dùng tín dụng của mỗi người, thang điểm từ 300 tới 850. Hiện tại thì có 3 công ty uy tín chuyên về báo cáo điểm tín dụng, đó là TransUnion, Experian và Equifax. Bây giờ thì mình sẽ nói qua về các yếu tố ảnh hưởng tới điểm tín dụng. Yếu tố đầu tiên đó là lịch sử trả nợ. Cái yếu tố này là quan trọng nhất bởi vì nó ảnh hưởng tới 35% điểm tín dụng của bạn. Yếu tố thứ hai đó là mức sử dụng nợ tín dụng. Yếu tố này ảnh hưởng 30% điểm tín dụng của bạn. Yếu tố thứ ba đó là độ tuổi tín dụng, mức độ ảnh hưởng 15%. Yếu tố thứ tư là số lần bị kiểm tra báo cáo tín dụng, mức độ ảnh hưởng 10%. Yếu tố thứ năm đó là số lượng tài khoản nợ và các loại tài khoản nợ, mức độ ảnh hưởng 10%. Nếu mọi người không biết điểm tín dụng của mình và cũng chưa bao giờ kiểm tra thì mọi người có thể lên trang web creditkarma.com để xem điểm số. Cái này là 100% miễn phí, và nếu mọi người thấy có cái điểm gì sai sót ở trong báo cáo thì mọi người có thể gọi điện lên 3 cái công ty mà mình nhắc tới vừa rồi, TransUnion, Experian và Equifax, để yêu cầu họ sửa lại thông tin chính xác. Trang sẽ làm một video riêng để giải thích chi tiết về những yếu tố trên và một vài cách để mọi người có thể sử dụng để nâng cao điểm số của mình. Mọi người hãy theo dõi kênh của mình để chờ đón video đấy nhé. Nói tóm lại là điểm tín dụng có ảnh hưởng rất lớn khi mà mọi người đi mua nhà trả góp. Ví dụ có hai người A và B cùng đi mua nhà tầm giá như nhau. Ví dụ họ có thu nhập như nhau và giả sử là tất cả những yếu tố khác đều giống nhau, nhưng mà người A có điểm tín dụng cao hơn và người B có điểm tín dụng thấp hơn. Vậy thì chắc chắn là người A sẽ có mức lãi suất thấp hơn người B rất là nhiều. Vậy nên bước đầu tiên trước khi đi mua nhà đó là mọi người cần phải kiểm tra xem điểm tín dụng của mình như thế nào. Nếu mà điểm quá thấp, ví dụ dưới 580 điểm hoặc là không có điểm tín dụng, thì mọi người nên mở tín dụng và nâng cao điểm số trước khi tính đến việc đi mua nhà. Điểm tín dụng càng cao thì mọi người sẽ có cơ hội nhận được mức lãi suất càng tốt. Bước thứ hai đó là mọi người cần phải xác định và tìm hiểu xem là mình cần phải chuẩn bị bao nhiêu tiền cho việc mua nhà. Trang muốn nhắc lại là cái video này nói về các bước cho người mua nhà lần đầu ở Mỹ và mua trả góp. Khi mua nhà trả góp thì cái số tiền đầu tiên mọi người phải nghĩ tới đó là tiền down payment, tức là tiền đặt cọc hay là tiền trả trước. Mọi người sẽ đặt cọc số tiền này và vay ngân hàng khoản tiền còn lại để mua nhà. Có một vài gói cho vay tiền khá phổ biến cho những người mua nhà lần đầu, đó là FHA, VA và Conventional. FHA là gói vay tiền được chính phủ đảm bảo và tiền đặt cọc chỉ từ 3,5% trở lên. VA là gói vay tiền dành cho cựu chiến binh và tiền đặt cọc của gói này là từ 0% trở lên. Gói vay tiền Conventional thì không được chính phủ bảo đảm. Nếu mà mọi người trả tiền đặt cọc từ 5% tới dưới 20% thì mọi người sẽ phải trả thêm tiền bảo hiểm cho gói nợ này. Còn nếu mà tiền đặt cọc trên 20% thì mọi người sẽ không phải trả thêm cái tiền bảo hiểm này nữa. Ngoài tiền đặt cọc ra thì mọi người phải tính tới tiền thuê người kiểm định nhà, tiền trả khi bàn giao nhà, bao gồm tiền thuế nhà, tiền bảo hiểm nhà, tiền thuê người định giá nhà và các loại phí khác. Mình ví dụ nếu mà mình muốn mua một căn nhà khoảng 300.000 đô với gói vay tiền FHA, mình đặt cọc 3,5% tức là 10.500 đô, tiền kiểm định nhà tầm 400 đô, tiền trả khi bàn giao nhà khoảng 2-3% giá mua nhà, tức là khoảng 6-9.000 đô. Vậy số tiền mà mình cần phải chuẩn bị là khoảng 17.000-20.000 đô. Cái số liệu ở trên thì không chuẩn 100% và Trang chỉ muốn đưa ra ví dụ để mọi người hiểu thêm thôi. Nói tóm lại là mọi người để ra được càng nhiều tiền thì càng tốt. Bước thứ ba đó là đi xin xác nhận vay tiền ở ngân hàng. Sau khi mà mọi người đã xong với bước 1 và bước 2, nếu mà có ý định mua nhà thực sự và quyết tâm mua nhà trong vòng 3 đến 6 tháng tới thì mọi người cần phải tới ngân hàng xem là mình được ngân hàng đồng ý cho vay tối đa là bao nhiêu tiền để mua nhà. Và ngân hàng sẽ dựa vào mức thu nhập, số nợ và điểm tín dụng của mỗi người để tính toán. Và mình nhắc lại mọi người cần phải làm bước này trước khi đi tìm nhà. Có thể mọi người sẽ thắc mắc là tại sao cần phải làm bước này trước khi đi tìm và xem nhà, mà không phải là xem nhà trước rồi khi mà tìm được căn ưng ý thì mới đi ra ngân hàng để hỏi vay tiền. Cái điều đầu tiên mà Trang muốn giải thích đó là mọi người cần phải ra ngân hàng để biết được mình nên tìm nhà tầm giá nào trong khả năng tài chính của mình.
Cái này để tránh trường hợp ví dụ mọi người đi xem nhà trước và tìm được một căn nhà hoàn hảo, tuyệt vời và ưng ý 100%, nhưng sau đó tới ngân hàng thì mới biết là mình không có đủ khả năng mua. Sau đấy thì mọi người sẽ đi xem những căn nhà giá thấp hơn rồi so sánh với căn nhà đầu tiên. Khi đấy mọi người sẽ cảm thấy là không có căn nhà nào đẹp và hoàn hảo bằng căn nhà đấy. Một lý do nữa đó là nếu mà mọi người tìm được một căn nhà ưng ý và tự tin là cái nhà này trong khả năng tài chính của mình, nhưng mà bây giờ thì mọi người mới ra ngân hàng để xin xác nhận vay tiền. Cái này thì mất khoảng một vài ngày, sau đấy mọi người quay lại và gửi offer, tức là trả giá cho người bán, thì có thể khi đấy căn nhà đã bị bán mất rồi. Vậy nên nếu mà mọi người không tới ngân hàng hỏi và chuẩn bị trước thì cái điều này có thể khiến cho việc tìm nhà của mình khó khăn hơn và mất thời gian hơn rất là nhiều. Trong video tiếp theo thì Trang sẽ nói về thời điểm thích hợp để mua nhà và làm sao để chọn được căn nhà ưng ý nhất. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại vào video lần sau.